Đây là miếng xương mình đã nướng bằng nồi chiên không dầu của mọi người, không bị khô, rất là mềm, thịt vẫn còn ẩm ướt. Và cái cách ướp của mình nó rất là đơn giản, mọi người cùng làm với mình nha. Mình sử dụng 2 củ hành và vài tép tỏi. Mình sẽ cắt nhỏ nó ra để cái thao tác dầm nát cái phần này nó được dễ hơn. Bạn có thể xay hoặc là nói chung mình làm cách nào đó để tí nữa mình ép, mình lấy cái nước cốt đó càng nhiều thì càng tốt. Cái miếng xương của mình mua nó vẫn còn khá là dày, nên mình sẽ dùng một thao tác, đó là mình dằn mỏng nó ra thêm một chút, dằn mềm ra, nó sẽ mỏng ra, và cái thao tác này sẽ làm cho thịt nó mềm hơn. Mình sẽ làm như vậy cho tới khi mình thấy cái miếng thịt nó vừa đủ mỏng, không mỏng quá nha. Cái gì mà vừa đủ thì nó sẽ ngon. Rồi, giờ mình sẽ đi ướp thịt nha. Cái thành phần ướp thịt của mình nó cũng đơn giản lắm. Đó. Đây là sữa đặc thì mình cho một muỗng ăn súp, một cái muỗng ăn cơm đó, một muỗng sữa đặc, rồi thêm cái nước sốt ướp thịt nướng theo trọng lượng thịt của mình là 700g thịt thì mình cho khoảng chừng 3 muỗng. Với lại hành tỏi hồi nãy mình có giã nhuyễn ra đó, mình sẽ lấy nước cốt. Mọi người có thể ướp hẳn luôn hành tỏi vào luôn cũng được, nhưng mà lúc nướng á mình thấy nó hay bị cháy, nó dính vô cái nồi đó, nên mình sẽ sử dụng nước cốt. Mà nước cốt như vậy nó làm cho thịt nó thơm hơn, mình thấy thơm hơn, ngon hơn nhiều luôn. Mình thì không có kinh doanh hay buôn bán gì hết, nên cái công thức của mình chọn thường là đơn giản, nhanh, gọn, không có rườm rà, và đặc biệt là nó phải ngon nha. Nên mình chọn cái sốt ướp sẵn này. Trước khi cho mấy em thịt này đi nghỉ mát trong tủ lạnh á, thì mình sẽ massage nha. Mình massage miếng thịt thật kỹ, mát qua mát lại làm vậy nó thấm đều. Rồi mình để trong ngăn mát tủ lạnh á 3 đến 4 tiếng là mình lấy ra mình sử dụng được rồi. Còn để qua đêm thêm nữa thì cũng rất là ngon. Hoặc là mình trữ đông cũng được. Mình trữ đông rồi lâu lâu khi nào mà không có thời gian để nấu nướng á, cứ lấy ra bỏ vào nồi chiên không dầu, nướng lên 30 phút là có ăn liền luôn. Mình bảo đảm luôn cái cách ướp này của mình khi mà nướng lên thịt bao ngon luôn, ngon y như ngoài tiệm vậy đó. Mọi người thử cái cách ướp giống mình đi. Nếu mà nó không ngon á thì mình cũng không biết làm sao nữa. Nói vậy thôi chứ thịt sau khi nướng xong sẽ rất là ngon, rất là đẹp, rất là bóng và chắc chắn rất là mềm. later. Cái mùi thịt nó thơm, muốn ăn ngay và liền luôn. Thôi ráng đợi thêm 20 phút nữa. Lần này là mình nướng 190 độ 10 phút nha. Đây là lần thứ 2. Rồi để vậy đi, bây giờ mình đi xào rau nha.
phi thơm cái đầu hành lá cho nó thơm, rồi mình sẽ cho bắp cải vô. Cái lúc mà lấy bắp cải ra cắt để mình xào á, tự nhiên thèm kim chi kinh khủng khiếp, mà mình không có biết làm kim chi, toàn là mua sẵn về ăn thôi. Để lần sau mình tìm vài kênh YouTube để mình học hỏi cách làm kim chi nào mà đơn giản, dễ làm. Lâu lắm rồi cũng không có được ăn kim chi. Mình xào cái món rau này cũng đơn giản lắm, chỉ với hạt nêm, hoặc là thay hạt nêm bằng muối cũng được, rồi một ít tiêu lúc cuối cùng thôi. Mình không có đem nên nhiều gia vị đâu. Đây là một cách mình hay xào các món rau á. Nhìn một cái là biết cái này là gì rồi đúng không? Là mật ong đó. Đây là lần cuối nha, lần thứ 3. Mình sẽ phết một lớp mật ong lên mặt thịt, ở hai mặt thịt luôn. Đó. Bây giờ cái mặt thịt nó đã chín hết rồi, mình sẽ phết lên. Phết xong một cái là nó đẹp liền luôn, kiểu giống như là mới vừa trang điểm vậy đó. Không, nó bóng thịt lên liền luôn. Và mình nướng lần cuối này là cái mặt thịt mình nướng 2 lần nha. Nướng 5 phút xong rồi mình lấy ra, mình chở mặt kia 5 phút. Tại vì là thịt nó đã chín rồi. Mình nướng lần này với nhiệt độ thấp nha, 150 đến 160 độ C thôi. Không này nó cháy á, tại nó có lớp mật ong á, dễ bị cháy lắm á. Cho nó đều lớp mật ong quét mỏng thôi nha. Rồi giờ mình sẽ nấu cơm nha. Giờ mình cho một tí hành lá sắc nhọn, một tí tiêu vào cái món xào nha, nó sẽ thơm. Trước khi xào là mọi người nhớ ngâm cái cải bắp thảo này với nước muối, một muỗng muối chừng 15 phút. Sau đó vớt ra vắt sạch nước, thì lúc mình xào nó sẽ giòn, rất là ngon. Đây, mình nướng được 5 phút đó, lần cuối cùng đó, mình sẽ lấy ra, mình trở cái mặt thịt lại, rồi mình nướng tiếp 5 phút nữa là xong rồi đó. Đây, cho mọi người coi cái thịt của mình nè. Thấy chưa, đẹp không? Rất là ngon, rất là thơm luôn. Đó, thành phẩm của mình đó. Cảm ơn mọi người đã xem video của mình, và chúc mọi người có bữa ăn ngon miệng, và mong cho mọi người có một ngày hạnh phúc và an lành.